để chứng minh kem que còn kích thích hơn cả dưa leo. Một cô gái đã chủ động cưỡng hôn boss trong phó bản kỳ dị, thậm chí còn tham lam hút lấy hương bạc hà trong miệng hắn, mà tất cả chuyện này bắt đầu từ một ngày trước khi Yên Tĩnh Nguyệt nhận được một tin nhắn mời thử nghiệm game. Cô vốn định xóa đi, nhưng lại lỡ tay mở ra, một luồng điện chạy xuyên khắp người. Khi mở mắt ra, cô đã ngồi trong một lớp học lạ lẫm, chỉ đến khi một nhóm người tự xưng là game thủ đến tìm và giải thích mọi thứ, Yên Tĩnh Nguyệt mới biết mình đã xuyên vào một trò chơi sinh tồn kỳ quái, trở thành người chơi cấp địa tinh. Người hướng dẫn cô là một game thủ cấp B tên Trần Hòa, nhưng gã lại là một tên háo sắc. Ban đầu che giấu rất kỹ, tỏ ra tận tình chỉ dẫn, như một người anh cả nhiệt tình và chu đáo, nhưng khi chỉ còn hai người, gã lập tức để lộ bộ mặt ghê tởm thật sự. Trong lúc làm nhiệm vụ, họ bị một con quái nhân vung dao rượt đuổi điên cuồng truy sát, bị dồn vào một lớp học bỏ hoang, tình thế ngàn cân treo sợi. Trần Hòa lại nhân cơ hội ép buộc Yên Tĩnh Nguyệt hiện thân. Lúc này, cô nhìn chằm chằm vào lưỡi dao, chỉ cách đỉnh đầu cô không đến 10 cm, đôi chân run rẩy căng thẳng. Mỹ nhân à, giờ thì nên ngoan ngoãn nghe lời rồi chứ. Âm thanh nhầy nhụa vang lên. Yên Tĩnh Nguyệt nhíu mày ghê tởm, né khỏi bàn tay không an phận của gã. Bị từ chối, sắc mặt Trần Hòa lập tức sa sầm. Cô đừng có không biết điều. Muốn sống thì chỉ có thể cầu xin tôi thôi. Yên Tĩnh Nguyệt ngẩng đầu, đối diện ánh mắt thèm khát và khóe môi cô khẽ cong lên một nụ cười lạnh. Nếu không phải bị lôi vào cái trò chơi rác rưởi này, thứ rác rưởi như gã làm sao xứng đáng. Thời thế mới là kẻ tuấn kiệt đó. Trần Hòa vẫn lải nhải không ngớt, càng lúc càng ép sát. Bên ngoài, tiếng chém rầm rầm không ngớt, cánh cửa bị chém đến sắp đổ tung. Yên Tĩnh Nguyệt mặt mày căng thẳng, môi mím chặt thành một đường thẳng, hơi thở Trần Hòa gấp gáp, máu sôi trào hơn bao giờ hết. Tôi có đạo cụ, chỉ cần cô hôn tôi một cái, tôi sẽ đưa cô rời khỏi đây, được không? Vừa dứt lời, gã đã không chờ nổi mà nhào tới, đôi mắt hằn lên sự thèm khát. Còn chưa kịp nghĩ kỹ, tay cô đã phản xạ vung lên, tát một cái thật mạnh. Cái tát như trời giáng ấy làm gã chết lặng ngay tại chỗ. Tôi sẽ đưa cô cùng rời khỏi đây, được không? Vừa dứt lời, gã lập tức nhào tới, khuôn mặt xấu xí áp sát không kịp chờ đợi, đôi mắt gã co rút lại, tràn đầy tham vọng, phản ứng nhanh hơn suy nghĩ. Yên Tĩnh Nguyệt vung tay, một cái tát trời giáng, gã đàn ông giữ người tại chỗ, mặt đỏ bừng vì cú tát như sét đánh. Yên Tĩnh Nguyệt nhanh chóng nắm lấy cơ hội, mở tung cánh cửa. Cơn gió đêm điên cuồng ùa vào, lạnh buốt đến thấu xương. Đồ điên, cô bị điên rồi sao? Trần Hòa gào lên không thể tin nổi, nỗi sợ lấn át ham muốn sắc dục. Gã vừa chửi rủa, vừa run rẩy móc ra đạo cụ thẻ thoát hiểm. Nhưng Yên Tĩnh Nguyệt lại nhìn chằm chằm vào bóng người cao lớn ngoài cửa. Một dáng người anh tuấn, lạnh lùng, tay hắn cầm thanh đại đao, đôi mắt hắn ánh lên vẻ lạnh nhạt và băng giá. Ánh mắt ấy như đang nhìn một con kiến, sắp bị hắn nghiền nát đến chết. Ngay khoảnh khắc lưỡi đao sắp chém xuống, Yên Tĩnh Nguyệt lập tức lao tới, ôm chặt lấy eo hắn. Khoảnh khắc đó, không gian như bị ai đó cố tình nhấn nút tạm dừng. Thấy vậy, Trần Hòa kinh hoàng hét lên, cô điên rồi, ngay lập tức kích hoạt thẻ thoát hiểm, cơ thể gã biến mất không dấu vết. Yên Tĩnh Nguyệt cố gắng điều hòa hơi thở. Ngón tay cô siết chặt lấy vạt áo trước ngực người đàn ông, không dám nhúc nhích, trong đầu cô xoay chuyển nhanh chóng, tìm cách đối phó với tình huống tiếp theo. Một ngón tay lạnh như băng nâng cằm cô lên. Gương mặt của người đàn ông trước mắt hoàn mỹ đến kỳ lạ, nhưng làn da hắn trắng bệch như tuyết, điểm duy nhất có màu là đôi môi mỏng, đỏ nhạt. Yên Tĩnh Nguyệt cố gắng ép bản thân bình tĩnh lại. Yên Tĩnh Nguyệt dè dặt mở lời, tôi thích anh có thể làm bạn trai của tôi không? Tất nhiên, nếu anh không muốn thì tôi cũng sẽ không ép đâu. Giọng nói của cô mềm mại, dịu dàng như tơ lụa. 3 phần chân thành, 7 phần giả tạo. Ánh mắt người đàn ông vẫn sâu thẳm, lạnh như băng. Đầu ngón tay lạnh lẽo của hắn dần trượt xuống cổ cô, như thể bất cứ lúc nào cũng có thể bẻ gãy chiếc cổ mảnh mai ấy. Hoặc có lẽ, hắn đang cân nhắc nên đâm lưỡi dao vào đâu để kết liễu cô. Yên Tĩnh Nguyệt cố gắng giữ hơi thở ổn định. Dù tôi tự tin vào vẻ ngoài của mình, nhưng việc quyến rũ một con quỷ thì, nói thật lòng, tôi cũng chẳng dám chắc. Nhưng giờ tôi chẳng còn lựa chọn nào khác. Ngón tay của Yên Tĩnh Nguyệt nhẹ nhàng lướt trên vạt áo hắn, cẩn thận thử thăm dò. Thấy hắn không phản ứng, cô càng thêm táo bạo, vòng tay ôm lấy cổ hắn. Dưới ánh mắt có phần ngỡ ngàng của hắn, cô kiễng chân lên, đặt một nụ choang, lưỡi đao dài rơi xuống đất. Người đàn ông hoàn toàn sững sờ, đôi mắt đen sâu thẳm như lốc xoáy dao động mãnh liệt, bối rối, trên gương mặt trắng bệch hiện lên một lớp ửng đỏ nhàn nhạt. Yên Tĩnh Nguyệt tận dụng thời cơ, lại hôn hắn thêm lần nữa. Lần này, nụ hôn rơi lên xương quai xanh, cơ thể người đàn ông càng cứng đờ thêm. Yên Tĩnh Nguyệt khẽ bật cười, ôm chặt lấy hắn hơn nữa, vùi mặt vào ngực hắn, nũng nịu đáng yêu. Tôi thật sự rất thích anh, làm người yêu của tôi đi, được không? Yên Tĩnh Nguyệt cảm thấy mình cực kỳ sáng suốt. Nhan sắc chính là vũ khí của tôi, và vũ khí thì phải sử dụng đúng lúc, đúng chỗ. Trong trò chơi sinh tồn này, thứ đáng sợ nhất đương nhiên là những con quái vật trong phó bản. Nếu anh không từ chối, tôi sẽ coi như anh đồng ý nhé. Trong đôi mắt sâu thẳm của hắn ánh lên cảm xúc phức tạp. Hắn có cảm giác như mình đang nằm mơ, hương thơm ngọt ngào từ cô gái trong lòng, cơ thể mềm mại không xương áp sát hắn, nóng ấm, hoàn toàn đối lập với sự lạnh lẽo như băng của một kẻ như hắn. Điều này khiến hắn có chút mơ hồ,
như đang trong giấc hắn sao. Thẩm Vô thầm nghĩ đó chắc chắn là nói dối. Cô gái này chắc chắn chỉ đang nói lời đường mật. Nhưng khi hắn nhìn vào đôi mắt long lanh của cô đang mỉm cười với mình, hắn lại thấy có lẽ cô nói thật. Anh tên gì? Yên Tĩnh Nguyệt nhận ra sự do dự thoáng qua trong mắt hắn. Cô nhận thấy đây là một trò chơi thú vị và quyết định tận dụng cơ hội. Thẩm Vô nghĩ rằng cô chỉ là một con kiến hôi, không đủ tư cách để biết tên của hắn. Hắn không đáp lại, Yên Tĩnh Nguyệt lập tức ôm lấy hắn, hôn tới tấp. Cho em biết tên anh đi mà, cô nũng nịu dụ dỗ. Mỗi nơi cô chạm vào lại dấy lên cảm giác kỳ lạ. Thẩm Vô, một con quỷ thuần khiết, cả đời chưa từng trò chuyện với con gái khi còn sống, nay lại bị cô gái này chọc ghẹo đến cứng đờ. Cơ thể hắn như biến thành một con rối gỗ. Cuối cùng, hắn thở dài, chịu thua. Thẩm Vô. Thẩm Vô. Yên Tĩnh Nguyệt thì thầm tên hắn vài lần, như cố tình nhấn mạnh. Mỗi lần gọi, như có một chiếc lông vũ nhẹ nhàng quét qua màng tai hắn. Lần đầu tiên trong đời, hắn nghe thấy tên mình được gọi như vậy, tim hắn như bị hàng ngàn con kiến gặm nhấm. Một cảm giác kỳ lạ, một cảm giác không thể diễn tả bằng lời. Thẩm Vô nhắm mắt lại, cô trấn tĩnh, đáng yêu thật. Yên Tĩnh Nguyệt nhìn đôi tai đỏ rực như máu của hắn, đôi mắt cong thành hai vầng trăng nhỏ. Đôi mắt sáng trong của cô lóe lên ánh gian xảo của một con hồ ly tinh nghịch. Thẩm Vô, anh muốn làm bạn trai của tôi không? Không đợi hắn trả lời, cô gái tiếp tục tự mình tuyên bố, nếu anh không từ chối, tôi sẽ coi như anh đồng ý. Thẩm Vô mở mắt, biểu cảm phức tạp khó đoán. Con kiến này thật sự có gan lớn bằng trời, dám tự mình quyết định thay hắn, một con quỷ dữ. Và ngay sau đó, hắn nghe được một câu còn táo bạo hơn. Nếu anh không đồng ý, tôi sẽ hôn đến khi nào anh đồng ý. Trái tim Thẩm Vô đập loạn, tên nhát gan này suýt chút nữa bỏ chạy vì hoảng sợ. Nhưng may thay, hắn không hoàn toàn mất hết lương tâm. Trước khi rời đi, Thẩm Vô để lại thanh đao cho Yên Tĩnh Nguyệt. Cô ôm chặt thanh đao, quay trở lại ký túc xá. Từ tòa nhà lớp học trên đường đi, một con quỷ nữ tóc dài, bù xù đột ngột xuất hiện trước mặt cô. Nó giơ móng vuốt sắc nhọn muốn tấn công cô, nhưng khi thấy thanh đao trong tay cô, nó lập tức sợ hãi, bỏ chạy tán loạn. Khóe môi Yên Tĩnh Nguyệt cong lên với nụ cười đắc ý. Thôi, tạm thời tha cho anh vậy. Sáng hôm sau, Yên Tĩnh Nguyệt vừa kịp bước vào lớp ngay trước khi chuông báo hết giờ reo lên. Cô thở phào nhẹ nhõm khi ngồi xuống, nhưng đột nhiên, cô cảm thấy một ánh mắt lạnh lẽo đang dán chặt vào mình. Trên bục giảng, một người phụ nữ trung niên trong bộ đồ đen, với khuôn mặt u ám, đang nhìn cô chằm chằm. Sau 2 giây, Yên Tĩnh Nguyệt nở một nụ cười ngây thơ vô tội, đôi mắt to tròn của cô như hỏi, sao tôi đâu có đi trễ đâu. Thưa cô. Người phụ nữ mất vài giây mới rời ánh mắt khỏi cô, gõ nhẹ lên bảng đen, bắt đầu buổi học. Theo lời của các người chơi kỳ cựu, phó bản này có tên là Cảnh An Cao Trung. Độ khó 3 sao. Nhiệm vụ chính thứ nhất, sống sót trong phó bản này trong 30 ngày, phần thưởng 10 triệu. Nhiệm vụ chính thứ hai, tìm ra và vạch trần những tội ác ẩn giấu phía sau Cảnh An Cao Trung, phần thưởng 50 triệu. Khi tiếng chuông tan học vang lên, Yên Tĩnh Nguyệt lập tức chạy đến vườn hoa sau trường. Đây là điểm tập trung của các người chơi, để họ dễ dàng liên lạc và trao đổi. Vừa tới nơi, cô đã nghe thấy giọng nói ngọt ngào của Trần Hòa. Này, Gia Ninh em gái, dù sao anh đây cũng là người chơi cấp B. Đừng ghét bỏ anh như vậy mà. Đứng trước mặt anh ta là một cô gái cao giáo, nổi bật. Cô lạnh lùng mỉa mai, nếu anh giỏi thật, thì sao người mới anh dẫn lại chết dễ như vậy? Là do cậu ta tự chuốc lấy. Trần Hòa ngay lập tức làm vẻ mặt bất lực. Thật đấy, tôi đã dẫn không ít người mới rồi, nhưng lần đầu tiên thấy có người tự lao vào quỷ tìm chết. Quả thật có người ngu đến vậy sao? Triệu Gia Ninh nhếch môi khinh bỉ. Đúng lúc đó, Lạc Giao Giao cùng một người chơi nam khác tiến lại gần. Cô nghiêm giọng cảnh báo, đừng có học theo tên ngốc đó. Tôi sẽ không ngu ngốc như vậy đâu. Mã Thần vội đáp, tôi nhất định sẽ không làm liên lụy đến mọi người. Nhưng Lạc Giao Giao chỉ im lặng, mình chắc chắn sẽ không làm phiền mọi người đâu. Mã Thần can. Nhưng Lạc Giao Giao lại im lặng, không nói một lời. Khuôn mặt cô hiện lên nét do dự, đầy mâu thuẫn. Lạc Giao Giao, có chuyện gì sao? Lạc Giao Giao vừa định lên tiếng, thì một giọng nói khác vang lên, cắt ngang. Cô ấy không có vấn đề gì, có vấn đề là tôi đây. Trong ánh mắt kinh ngạc của mọi người, Yên Tĩnh Nguyệt từ từ bước tới, xin lỗi nhé, tôi vẫn chưa chết. Không, không thể nào. Trần Hòa lắc đầu liên tục, không thể tin nổi vào những gì mình thấy. Trong tình huống đó, một người mới như cô không thể nào sống sót được. Yên Tĩnh Nguyệt mỉm cười thích thú, nhìn gã hoảng loạn. Ánh mắt cô trở nên sắc bén. Trần ca, anh không muốn tôi sống cô sao? Cố tình nhé, cô chắc chắn không phải người mới cô. Là người chơi kỳ cựu. Anh Trần, anh đang nói gì vậy? Tôi chỉ là người mới mà. Yên Tĩnh Nguyệt vẫn giữ vẻ mặt vô tội. Cô từ từ tiến lại gần anh ta, nụ cười trên môi càng lúc càng rạng rỡ. Gương mặt Trần Hòa trở nên căng thẳng, bước chân không ngừng lùi lại. Yên Tĩnh Nguyệt nhận ra, gã đang sợ rằng cô là một người chơi cấp cao, sợ rằng cô sẽ trả thù. Cô định tiếp tục trêu chọc gã, nhưng chưa kịp ra tay thì một tiếng động lớn vang lên. Một thứ gì đó từ trên sân thượng rơi xuống. Đó là một nữ sinh. Trên người cô ấy vẫn còn mặc đồng phục học sinh. Chỉ trong vài giây, cơ thể cô đã ngập trong máu.
Người đầu tiên tiến lại gần kiểm tra là một người chơi nam, luôn trầm mặc đứng bên cạnh. Anh ta tên là Tề Vân Tiêu, tự giới thiệu là người chơi cấp C. Anh ta đi vòng quanh xác chết đã nát bấy máu thịt, quan sát kỹ lưỡng. Cuối cùng, anh ngồi xổm xuống trước đầu của thi thể, nhìn chăm chú. Dù cấp độ của anh không cao như hai người chơi kỳ cựu khác, lại luôn im lặng ít nói, nhưng Yên Tĩnh Nguyệt luôn cảm thấy anh ta là một cao thủ ẩn mình. Triệu Gia Ninh cúi người xuống, ghé sát Tề Vân Tiêu hỏi: "Anh nhìn thấy gì hả?" Nhưng Tề Vân Tiêu chỉ khẽ lắc đầu, liếc cô một cái rồi lại quay đi. Tề Vân Tiêu không nói gì, chỉ tiếp tục nhìn chăm chú vào xác chết. Triệu Gia Ninh cảm thấy như bị mất mặt. Cô đứng dậy, phẩy tay tức giận, chỉ là người chơi cấp C thôi, lại tưởng mình là cao thủ gì chứ? Thấy người đẹp bị phớt lờ, Trần Hoa lập tức ra vẻ anh hùng, đứng về phía cô. "Này, tránh ra nào, đừng cản tầm nhìn của chúng tôi." Tề Vân Tiêu vẫn không nói gì. Anh chỉ đứng lên, nhẹ nhàng làm động tác mời. Trần Hoa nghĩ rằng anh ta bị mình dọa sợ, trên mặt lộ rõ vẻ đắc ý. Gã bắt chước động tác của Tề Vân Tiêu, cúi xuống xem xét khuôn mặt xác chết, nhưng nhìn mãi, gã chỉ thấy một đống máu thịt mơ hồ, ngoài cảm giác buồn nôn, gã không thấy gì khác. Làm màu thôi, chỉ là một NPC chết thôi mà, chắc không chỉ để hù dọa đâu. Cái xác này đã bị hủy hoại sau khi chết, rồi bị ném từ sân thượng xuống, có lẽ là một manh mối của nhiệm vụ. Trần Hòa nghi ngờ nhìn Yên Tĩnh Nguyệt, đang định nói gì đó thì bị Tề Vân Tiêu ngắt lời. Cậu ta nói đúng, mặt úp xuống đất, thịt da nát bấy, nhưng không phải do va đập khi rơi từ cao xuống, đó là do tác động ngoại lực và không có phản ứng sinh tồn rõ ràng. Vết thương xuất hiện sau khi chết, nhưng như vậy, làm sao chắc chắn đây là manh mối nhiệm vụ? Trần Hòa nhíu mày, cố gắng cãi lại. Lần này Tề Vân Tiêu không trả lời, mà quay sang nhìn Yên Tĩnh Nguyệt, đôi mắt sâu thẳm như nói: "Cô giải thích cho bọn họ." Yên Tĩnh Nguyệt nén cười, từ tốn nói: "Nhiệm vụ thứ hai là tìm ra tội ác. Trong sổ tay học sinh có ghi rõ, đừng để ý đến những thứ rơi từ sân thượng. Nhưng học sinh NPC này bị giết, bị phá hoại dung nhan và bị ném xuống từ sân thượng. Các người không thấy điều đó rất kỳ lạ sao?" "Không thể nào." Triệu Gia Ninh cô cong lên với một nụ cười đầy mỉa mai. "Đây chắc chỉ là trò hù dọa thôi." Khóe miệng Triệu Gia Ninh nhếch lên, ánh mắt đầy khinh miệt. Người mới bình thường, sao có thể phân tích nhiệm vụ bình tĩnh như vậy chứ? Cô rõ ràng là dân chuyên nghiệp. Trần Hòa đứng bên cạnh, lập tức thêm dầu vào lửa. "Phải đó, đừng có giả vờ nữa, con quỷ tối qua mạnh khủng khiếp. Nếu không nhờ có đạo cụ bỏ trốn, tôi đã chết rồi. Cô là người mới mà sống sót vô sự đùa à?" Rõ ràng Trần Hòa và Triệu Gia Ninh đang nhắm vào Yên Tĩnh Nguyệt, họ không rõ thực lực của cô, nên không dám hành động liều lĩnh. Yên Tĩnh Nguyệt thở dài đầy vẻ cam chịu. "Thích nghĩ sao thì nghĩ thôi, dù sao các người cũng ghét tôi mà, dù tôi nói gì cũng không tin đâu." Triệu Gia Ninh ghét nhất kiểu trà xanh này. Cô từng mất bạn trai vào tay những cô gái giả vờ đáng thương, nên chỉ cần thấy kiểu đó là bốc hỏa. Cô lập tức giơ tay định tát vào mặt Yên Tĩnh Nguyệt, ánh mắt Yên Tĩnh Nguyệt lạnh lại. Cô nghiêng người định né tránh, nhưng ngay lúc đó, một vật gì đó bay vụt qua, trực tiếp đánh vào cổ tay của Triệu Gia Ninh. "A!" Tiếng hét đau đớn vang lên. Triệu Gia Ninh ôm lấy cổ tay, khuôn mặt trắng bệch vì đau đớn, chỉ có kẻ ngu mới lãng phí sức lực vào đấu đá nội bộ. Giọng nói lạnh lùng của Tề Vân Tiêu vang lên. "Hãy theo tôi, chúng ta sẽ cùng lên sân thượng." "Được thôi, anh Tề." Yên Tĩnh Nguyệt mỉm cười, bước tới. La Giao Giao và Mã Thần cũng vội vã chạy theo. "Tôi cảm thấy Tề Vân Tiêu mạnh thật đấy." Mã Thần gật đầu, nắm tay bạn gái mình. Nhưng khi vừa đi vài bước, phía sau vang lên tiếng cười của Trần Hòa. "Cả hai người đó chắc là cao thủ ẩn danh, các người không sợ bị họ lợi dụng sao?" Hai người họ khựng lại, quay sang nhìn nhau, biểu cảm đầy lo lắng. Triệu Gia Ninh cười đầy ẩn ý, cao thủ thường là người bị tiêu diệt đầu tiên. Để họ đi trước dò đường, lối lên sân thượng chỉ có một, không phải cầu thang thông thường, mà là một chiếc thang sắt dựng thẳng đứng, nó bám vào bức tường bê tông thẳng đứng, dẫn thẳng lên một cửa sổ trên cao. Khoảng cách giữa các bậc thang khiến việc leo trèo trở nên cực kỳ khó khăn. Thế nhưng Tề Vân Tiêu vẫn leo lên nhanh nhẹn, động tác linh hoạt như một con báo săn mồi. Nghe thấy giọng của Yên Tĩnh Nguyệt, Tề Vân Tiêu quay đầu lại, ánh mắt đầy nghi hoặc. "Cô leo lên nổi không, hay là cô muốn tôi bế cô lên?" "Không cần đâu." Yên Tĩnh Nguyệt cười ngượng ngùng, khẽ phẩy tay từ chối. Dù vậy, người đàn ông vẫn không nhẫn tâm bỏ mặc cô. Hắn để lại một con dao găm ngắn để cô tự vệ. Yên Tĩnh Nguyệt dõi theo hắn bước vào cánh cửa sắt, mới thu ánh mắt lại, cho đến khi cô đi đến trước cánh cửa bị chém nát vụn. Nhận ra đó chính là nơi tối qua bị Thẩm Vô truy sát và trốn vào. Thì ra trong lúc vô thức, cô đã đến đỉnh tòa nhà. Nếu đã vậy, thì hình phạt khi lên tầng thượng trái phép chính là bị Thẩm Vô truy sát. Vừa nghĩ đến đó, một luồng gió lạnh đột ngột thổi vào, đèn chùm trên trần nhà bị gió quét qua, kêu lên kéo kẹt. Cánh cửa sắt lớn của sân thượng đóng sầm lại, tiếng vang như sấm nổ. Yên Tĩnh Nguyệt siết chặt con dao găm trong tay, cẩn thận gọi lớn: "Thẩm Vô là anh phải không?" Bất ngờ, một cơn gió dữ dội nổi lên. Cô vừa vén tóc ra khỏi mặt thì thấy trước mặt mình là một bức tường đen kịt. Đó là Thẩm Vô. Yên Tĩnh Nguyệt nhận ra bộ quần áo của hắn, cô mừng rỡ ngẩng đầu lên, nhưng ngay lập tức đôi mắt cô chạm phải ánh mắt đen tối của hắn, lạnh lẽo như băng giá khiến cô rùng mình.
Không lẽ tất cả những gì tôi làm tối qua đều vô ích sao? Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè. Yên Tĩnh Nguyệt hơi hoảng hốt. Mồ hôi lạnh bắt đầu dịn ra trong lòng bàn tay, cô cố giữ bình tĩnh, vẫn nở nụ cười tươi, nhào vào lòng hắn nũng nịu. Sao giờ anh mới đến, em nhớ anh lắm luôn. Đôi mắt đen của Thẩm Vô tối sầm lại, mơ hồ khó đoán. Giọng nói ngọt ngào của cô như rượu mật, nhưng mỗi lời nói ra đều là dối trá. Cô biết rất rõ, mình đã cùng người đàn ông khác leo lên sân thượng. Anh yêu, anh cũng nhớ em phải không? Yên Tĩnh Nguyệt kiễng chân định đặt lên môi hắn một nụ hôn, nhưng bàn tay lạnh lẽo của hắn lập tức ngăn lại. Ngay khoảnh khắc tiếp theo, con dao găm trong tay cô bị hắn giật lấy và ném đi xa. Yên Tĩnh Nguyệt quay đầu nhìn con dao găm trượt đến góc tường, rồi lại nhìn về phía sinh vật đen tối trước mặt. Gương mặt hắn lạnh lẽo như phủ ba lớp băng. Cô lập tức hiểu ra điều gì đó, cô bật cười, nhướng mày hỏi, vậy là anh đang ghen sao? Thẩm Vô không trả lời, đôi môi hắn khẽ mím lại thành một đường thẳng, nụ cười của Yên Tĩnh Nguyệt càng thêm rạng rỡ. Cô nhẹ nhàng nắm lấy tay hắn, chạm vào đầu ngón tay, thấy đôi mày hắn khẽ giãn ra, cô tiếp tục cúi đầu, hôn dọc theo ngón tay hắn, nụ hôn từ từ trượt xuống lòng bàn tay. Em sẽ không nhận đồ của người khác nữa đâu. Em chỉ muốn của anh thôi. Cô nhẹ nhàng áp má vào lòng bàn tay lạnh lẽo của hắn. Thẩm Vô, em chỉ thích mình anh. Cảm giác tê tái như hàng nghìn con kiến gặm nhấm vào trái tim đã chết. Hắn vội quay mặt đi, nhưng đôi tai đỏ ửng như máu đã bán đứng cảm xúc của hắn. Yên Tĩnh Nguyệt thấy vậy liền được đà tiến tới, cô nhẹ nhàng cắn vào ngón tay hắn. Đôi mắt Thẩm Vô khẽ co lại, vội vã rút tay về. Sao vậy, không thích à? Yên Tĩnh Nguyệt cố tình hỏi. Dù trong lòng cô biết rõ, dù chưa từng làm vậy với bất kỳ ai khác, nhưng cô biết chẳng ai có thể cưỡng lại sự dịu dàng này. Tiếng bước chân vang lên từ hành lang, làm tan biến bầu không khí mờ ám. Thẩm Vô đột ngột kéo cô vào lòng, nhanh chóng đưa cả hai vào góc khuất của hành lang. Sự việc diễn ra quá nhanh, Yên Tĩnh Nguyệt chưa kịp phản ứng, đã thấy mình bị hắn ôm chặt trong vòng tay. Cánh tay mạnh mẽ của hắn đặt trên vai cô, kiên định và mạnh mẽ. Dù là một cái ôm, nhưng hoàn toàn khác biệt với những lần cô chủ động. Lúc này, trái tim cô đập loạn nhịp, hoàn toàn mất kiểm soát. Thẩm Vô cũng cúi đầu xuống. Ánh mắt hai người chạm nhau, nóng bỏng mà im lặng. Cuối cùng, ánh mắt hắn rơi xuống đôi môi đỏ mọng của cô. Chính đôi môi này đã khiến hắn không ngừng bối rối, làm trái tim hắn chao đảo. Hắn bất ngờ nâng cằm cô lên, mạnh mẽ cúi xuống cắn lấy. Nụ hôn ban đầu chỉ mang theo sự trả đũa đầy thô bạo. Nụ hôn của hắn vừa nặng nề Yên Tĩnh Nguyệt chỉ cảm thấy như một luồng điện chạy dọc sống lưng. Cả người cô trở nên mơ màng, cô chỉ có thể mềm nhũn bám lấy Thẩm Vô. Mãi đến khi cô cảm thấy nghẹt thở, hắn mới buông ra. Lần tới mà em còn nói dối, tôi sẽ... Thẩm Vô cuối cùng cũng lên tiếng, nhưng lời nói của hắn lại đột ngột dừng lại. Yên Tĩnh Nguyệt nhìn hắn. Người đàn ông vừa rồi còn mạnh mẽ, nguy hiểm, giờ lại trở về hình dạng một con quỷ ngây ngô, thuần khiết. Hắn quay mặt đi, mặt đỏ bừng, không dám nhìn thẳng vào cô. Cô thấy hắn thật đáng yêu, cô còn thấy buồn cười nữa. Anh sẽ làm gì chứ? Hôn đến khi tôi khóc hay là... Cô cố ý kéo dài giọng. Đôi mắt cô cong lên như một con hồ ly gian xảo. Không, đúng hơn là anh sẽ bị tôi hôn đến khóc mới đúng. Dù là một con quỷ ngây ngô, nhưng lòng tự tôn của đàn ông vẫn còn đó. Bị cô trêu chọc như vậy, hắn lập tức quay mặt lại, nắm lấy cằm cô, định cúi xuống hôn cô thêm lần nữa, nhưng bất ngờ, một tiếng gọi lớn như tiếng sấm vang lên. Yên Tĩnh Nguyệt cô còn ở đó. Tiếng bước chân vang lên, càng lúc càng gần, gương mặt Thẩm Vô tối sầm lại, như bão tố đen kịt đang kéo đến. Yên Tĩnh Nguyệt còn chưa kịp dỗ dành hắn, thì người đàn ông cao lớn, không đúng, con quỷ lớn, đã biến mất. Khi Tề Vân Tiêu bước đến, anh chỉ thấy cô co rúm trong góc, tóc tai rối bời. Ánh mắt anh lập tức cảnh giác, anh vừa nhìn quanh vừa hỏi, cô gặp phải quỷ tấn công sao? Yên Tĩnh Nguyệt mỉm cười gượng gạo, cũng gần như vậy, nhưng cô nhớ rất rõ. Tiếng bước chân đó là từ phía dưới đi lên, cô cứ nghĩ rằng đó là Trần Hòa và đám người của hắn. Cô nghĩ đó là Trần Hòa và đám người của hắn lên đây. Sao lại là Tề Vân Tiêu chứ? Tề Vân Tiêu nhặt con dao găm dưới đất lên, lấy ra một chiếc khăn tay trắng, tỉ mỉ lau sạch từng vết bẩn trên lưỡi dao. Nghe câu hỏi của cô, động tác của hắn khựng lại. Trên sân thượng có một lối đi, nó dẫn thẳng xuống tầng 5. Sân thượng rất rộng, rộng như nửa sân điền kinh vậy. Điểm nổi bật nhất là bức tường xanh phủ đầy cây leo. Những nhánh cây rối ren, đan xen như rắn bò, đám hoa hồng leo đỏ thắm nở rộ giữa đám lá xanh. Yên Tĩnh Nguyệt bước tới, nhìn chằm chằm vào những cánh hoa đỏ mọng, cô không kiềm được mà vươn tay ra chạm vào. Nhưng khi đầu ngón tay vừa chạm vào, cánh hoa khẽ rung lên, một nhánh dây leo nhỏ bất ngờ vươn ra quấn lấy ngón tay cô. Cô hoảng hốt rụt tay lại, một giọt máu từ đầu ngón tay chạm vào lung tung. Tề Vân Tiêu lạnh lùng. Yên Tĩnh Nguyệt vẫn còn cảm giác nhói đau nơi đầu ngón tay. Hình như nó vừa hút máu tôi, cô thì thầm. Đôi mắt của Tề Vân Tiêu lóe lên chút lạnh lẽo, hắn rút con dao găm, nhanh chóng cắt đứt nhánh dây leo. Hoa và dây leo rơi xuống đất, nhanh chóng hóa thành một vũng máu đỏ tươi. Thứ này có vẻ là loài cây ăn máu, nếu nó quấn hết người,
sẽ hút khô máu thịt. Nghe vậy, Yên Tĩnh Nguyệt lập tức lùi xa khỏi bức tường hoa, vừa mới lùi được mấy bước. Những dây hoa hồng bất ngờ động đậy, chúng như sống dậy, điên cuồng quẫy đạp trong không trung, với tốc độ chóng mặt, chúng lao đến muốn quấn lấy họ. Tề Vân Tiêu nhanh chóng nắm lấy tay Yên Tĩnh Nguyệt, kéo cô chạy thẳng về phía cửa. Họ lao vào cửa, đóng sầm cửa lại ngay trước khi những dây leo lao tới. Những dây leo điên cuồng đập vào cánh cửa, tiếng đập vang lên đầy giận dữ, cả hai cùng dồn lực giữ chặt cánh cửa. Thứ này chẳng lẽ là quái vật của trường, nuôi để ăn thịt người sao? Nhiệm vụ khám phá tội ác của trường này có liên quan đến nó. Tề Vân Tiêu mặt mày nghiêm nghị. Chúng ta phải rời khỏi đây ngay, những chuyện khác để sau rồi tính. Vừa thoát khỏi hiểm nguy, Yên Tĩnh Nguyệt ôm ngực thở dốc, cô cố gắng điều hòa nhịp thở, có lẽ vì vừa cùng nhau đối mặt sinh tử, mà người đàn ông lạnh lùng kia trông cũng trở nên thân thiện hơn. Anh thân thủ giỏi thật đó. Trước đây anh là diễn viên xiếc à? Tề Vân Tiêu không đáp lại. Hắn chỉ nhìn chằm chằm vào khuôn mặt cô, ánh mắt đầy phức tạp. Sao vậy? Yên Tĩnh Nguyệt thấy trên mặt tôi có gì à? Trong nhà vệ sinh có gương, tự xem đi. Tề Vân Tiêu chỉ về phía nhà vệ sinh bên cạnh, vẫn còn bối rối. Yên Tĩnh Nguyệt bước vào, khi nhìn vào gương phía trên bồn rửa tay, đôi mắt cô trợn tròn kinh ngạc. Ở giữa trán cô có một cánh hoa rõ ràng, màu đỏ thẫm như đóa hoa hồng trên tường. Chắc là do khi nãy cô bị bông hoa đó hút máu. Tề Vân Tiêu bước tới, nhìn cô qua gương. Cầu mong đây không phải là dấu ấn tử thần là gì? Yên Tĩnh Nguyệt lo lắng hỏi. Trong các phó bản trò chơi, có một loại quỷ thích đánh dấu nạn nhân, trước khi giết họ, chúng sẽ để lại một dấu ấn nào đó trên người, và chúng sẽ quay lại lấy mạng nạn nhân. Người bị đánh dấu sẽ chìm trong nỗi sợ hãi vô tận, trở thành công cụ để chúng tra tấn tinh thần. Biến thái đến vậy sao? Vậy tôi phải làm sao đây? Có cách nào xóa nó không? Có cách nào xóa được không? Tránh xa đóa hoa kia ra. Còn lại thì cầu mong may mắn thôi. Yên Tĩnh Nguyệt hít một hơi lạnh. Nghĩa là dấu ấn này không thể xóa được sao? Cô nhìn vào gương, nhìn khuôn mặt mình trong đó, nhìn rồi lại nhìn, dần dần, cô lại cảm thấy cánh hoa đó khá đẹp. Dấu ấn tử thần cái gì chứ? Tôi là bạn gái của một con quỷ cơ mà. Nghĩ đến thanh đao của Thẩm Vô vẫn còn trong không gian lưu trữ, nỗi sợ hãi trong lòng Yên Tĩnh Nguyệt lập tức tan biến. Cô quay sang Tề Vân Tiêu, mỉm cười không chút lo lắng, không sao, dù sao cũng đẹp mà, chuyện khác để sau rồi tính. Thái độ lạc quan của cô khiến Tề Vân Tiêu có phần ngạc nhiên. Ngay cả những người chơi cấp S, bị đánh dấu kiểu này cũng phải hoảng sợ. Người bình thường thì chắc chắn sợ đến chết khiếp, vậy mà cô ấy thật sự không quan tâm. Hay chỉ là ngựa non háu đá, giờ chúng ta sẽ làm gì? Tôi đã nhặt được thứ này lần đầu lên sân thượng. Tề Vân Tiêu đưa cho cô một vật nhỏ hình chữ nhật. Trên đó ghi rõ tên và lớp của chủ nhân. Lớp 12/7, Dương Lệ Lệ. Ý anh là cô gái vừa rơi xuống, có thể là Dương Lệ Lệ. Không phải có thể, mà chắc chắn. Tề Vân Tiêu dừng chân, quay đầu nhìn cô, nhìn phía sau cô đi. Yên Tĩnh Nguyệt quay lại, họ đã xuống đến tầng 1, cô nhìn thấy một bảng danh sách học sinh xuất sắc. Đôi mắt cô dừng lại trên cái tên lớp 12/7, Dương Lệ Lệ. Ánh mắt cô lướt qua bức ảnh của Dương Lệ Lệ và so sánh với khuôn mặt máu me của cô gái mà họ thấy trước đó. Đúng là cô ta. Khuôn mặt thì trùng khớp, đôi mắt, lông mày cũng tương đồng, gần như có thể khẳng định là cùng một người. Anh nhớ kỹ đến vậy sao? Yên Tĩnh Nguyệt kinh ngạc, thán phục. Tôi học cùng lớp 12/7 với cô ấy. Cô ấy là lớp phó học tập, trong 3 ngày qua, giáo viên thường khen ngợi cô ấy trong giờ học, nên tôi có ấn tượng sâu sắc. Ra là vậy. Yên Tĩnh Nguyệt mím môi, trầm ngâm suy nghĩ, vậy giờ chúng ta nên tìm hiểu từ bạn học và giáo viên của lớp 12/7, biết đâu sẽ có manh mối gì đó. Tề Vân Tiêu gật đầu, để tôi đi. Cô có thể đợi ở đây. Các em không đi học à? Một giọng nói nghiêm nghị vang lên, cắt ngang. Cả hai quay lại nhìn. Một người đàn ông trung niên mặc đồng phục đen, trên tay cầm một chiếc gậy dài và to, đang tức giận bước tới chỗ họ. Đó là giáo vụ của trường. Chúng em đang định đi học ngay đây, đi ngay bây giờ. Yên Tĩnh Nguyệt nhanh trí trả lời. Cô gần như quên mất giờ học. Vậy sao? Giáo vụ nhìn cô chằm chằm. Yên Tĩnh Nguyệt đột nhiên cảm thấy có điều gì đó không ổn. Khoảnh khắc tiếp theo, khóe miệng ông ta nở một nụ cười. Thế thì giờ các em đã muộn rồi. Tay ông ta bỗng dài ra, hóa thành vuốt lao tới chộp lấy họ. Yên Tĩnh Nguyệt nhanh chóng né sang bên, nhưng vài sợi tóc vẫn bị cắt đứt. Tề Vân Tiêu phản ứng nhanh hơn. Hắn rút dao găm, đâm mạnh vào cổ tay của giáo vụ. Tên giáo vụ gầm lên một tiếng đau đớn. Một quái vật lao vào nhau, quấn lấy nhau trong cuộc chiến. Yên Tĩnh Nguyệt đứng ngẩn người tại chỗ. Một quái vật lao vào nhau, quấn lấy nhau trong cuộc chiến. Yên Tĩnh Nguyệt cố gắng giữ cho đầu óc nóng bừng của mình bình tĩnh lại. Cô thấy Tề Vân Tiêu dù nhanh nhẹn, nhưng con quỷ giáo vụ với vuốt sắc và răng nanh sắc bén lại tấn công vô cùng dữ dội, hắn dần dần rơi vào thế yếu. Không chần chừ, Yên Tĩnh Nguyệt rút thanh đao từ không gian lưu trữ, chờ đợi thời cơ, cô nhắm thẳng vào đầu của con quỷ giáo vụ và bổ xuống. Rắc. Đầu con quỷ lăn lông lốc như một quả bóng, lăn xa về phía trước. Tề Vân Tiêu kinh ngạc quay đầu lại, nhìn cô gái vẫn đang giữ nguyên tư thế vung đao.
tim hắn như ngừng đập một nhịp, Yên Tĩnh Nguyệt mất một lúc lâu mới hoàn hồn lại. Cô thu lại thanh đao vào không gian, xoa xoa cổ tay đang tê dại, trời ơi, suýt chết rồi, suýt chết thật rồi. Cô không kìm được than thở, không ngờ con quỷ đó lại xảo quyệt như vậy. Dám lừa lấy lời nói của tôi, lần sau nhất định phải cảnh giác hơn. Biểu cảm của Tề Vân Tiêu thoáng kỳ lạ, không sao, hắn cố gắng bình tĩnh lại. Giọng nói hơi khàn. Yên Tĩnh Nguyệt không để ý lắm, đi thôi, nhanh lên, đừng để lát nữa lại có giáo viên nào khác xuất hiện. Tề Vân Tiêu gật đầu. Hắn vừa định bước đi, nhưng Yên Tĩnh Nguyệt lại kéo hắn lại, khoan đã. Gì cơ? Tề Vân Tiêu quay lại, trong lớp còn có giáo viên, nếu chúng ta vào đó trễ, chắc chắn sẽ bị tấn công. Thà rằng rời khỏi tòa nhà này luôn. Yên Tĩnh Nguyệt nghĩ đến ánh mắt hung hãn của giáo viên ngữ văn, không nghi ngờ gì rằng nếu cô vừa bước vào lớp, giáo viên đó sẽ lập tức tấn công. Dù quy định là không được đi học muộn, nhưng không nói rằng không được trốn học mà. Dù quy định chỉ nói là không được đi học muộn, chứ đâu nói là không được trốn học. Tề Vân Tiêu suy nghĩ một chút, cô nói cũng có lý. Vậy giờ chúng ta đi đâu? Yên Tĩnh Nguyệt búng tay, vui vẻ nói, đi nhà ăn. Ở đó có manh mối à? Tề Vân Tiêu nhíu mày. Yên Tĩnh Nguyệt xoa bụng cười, tôi đói rồi. Dù không phải giờ ăn, nhưng trong nhà ăn vẫn còn vài quầy phục vụ, không có nhiều NPC. Hai người chọn chỗ ngồi, chuyên tâm ăn uống. Một bầu không khí im lặng bao trùm, mãi cho đến khi Tề Vân Tiêu lên tiếng phá vỡ sự yên lặng. Thanh đao của cô rất tuyệt. Yên Tĩnh Nguyệt giả vờ ngây ngô cười, mãi đến khi Khải Vân Tiêu lên tiếng phá tan bầu không khí trầm lắng. Cây đao của cậu không tệ đâu. Nhan Kính Nguyệt giả vờ ngây ngô, mỉm cười, thật sao? Tôi nhặt được tối qua mà, thực lực ít nhất cũng phải không tầm thường, có được cơ hội như vậy thật sự rất hiếm. Cất giữ cẩn thận trong phó bản này, đừng để người khác cướp mất. Nếu mang ra ngoài được, nó hoàn toàn sẽ là của cậu. Giọng Khải Vân Tiêu rất bình thản, gương mặt anh nghiêm túc, không hề có chút tham lam nào, rõ ràng là một lời khuyên chân thành. Cảm ơn anh Khải đã nhắc nhở. Nhan Kính Nguyệt nở nụ cười chân thành, cảm ơn anh. Hai người ăn xong rời khỏi nhà ăn, trời đã gần đến giờ tan học. Ban đêm, quỷ quái thường xuất hiện thường xuyên hơn. Cuối cùng, họ quyết định ngày mai tiếp tục thu thập manh mối. Nhan Kính Nguyệt sau khi tắm xong, nằm dài lên chiếc giường nhỏ, anh lấy điện thoại ra, nhìn vào nhóm trò chuyện của người chơi, không có tất cả đều bình thường, không có gì đáng ngờ. Không cam lòng, cô đọc lại từ đầu đến cuối, vẫn không phát hiện ra điều gì bất thường. Yên Tĩnh Nguyệt tức giận vò đầu, định thoát ra. Nhưng ngón tay cô vô tình nhấn vào một trang đó có tiêu đề, Trung học Cẩm Lan, trường học ám ảnh. Cô không cam lòng, lại đọc kỹ một lần nữa, nhưng vẫn không có phát hiện gì mới. Yên Tĩnh Nguyệt bực bội vò đầu, định thoát ra. Ngón tay vô tình chạm vào một giao diện khác. Tiêu đề hiện lên, trường Trung học Cẩm Lan, nam sinh lớp 12 đạt giải trong cuộc thi vật lý toàn quốc. Ngay sau đó, ánh mắt cô thoáng lướt qua bức ảnh kèm theo bên dưới. Cô cảm thấy có chút quen thuộc, mở lớn ảnh, phóng to bằng hai ngón tay, cả người cô chết lặng. Trong ảnh là một thiếu niên trẻ trung khôi ngô. Dù là ảnh chất lượng thấp từ nhiều năm trước, nhưng vẫn không thể che lấp vẻ đẹp thanh tú. Dù trông trẻ hơn rất nhiều, nhưng cô chắc chắn đây chính là sinh vật, Thẩm Vô. Cô kéo xuống cuối bài báo. Ngày tháng ghi là năm 2004, nói cách khác, Thẩm Vô cũng từng là học sinh của Cẩm Lan, và là học sinh của 20 năm trước. Anh ấy đã trở thành quỷ như thế nào? Tại sao lại xuất hiện trên tầng thượng của tòa nhà? Quy định trong sổ tay học sinh, cấm vào tầng thượng. Có liên quan đến Thẩm Vô không? Vô số câu hỏi quay cuồng trong đầu Yên Tĩnh Nguyệt. Nhưng cô nhanh chóng kiềm chế lại. Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè. Giờ ngồi đây đoán mò cũng chẳng ích gì, tốt hơn là hỏi thẳng anh ấy, dù sao anh ấy cũng là bạn trai của tôi mà. Nhưng trước khi cô kịp ra ngoài, La Giao Giao đã quay về, tóc cô ấy rối bù, mặt tái nhợt, đôi mắt vô hồn như bị rút cạn linh hồn. La Giao Giao, có chuyện gì vậy? Yên Tĩnh Nguyệt đỡ lấy thân thể lảo đảo của cô ấy. Đừng ra ngoài, ngoài kia có thứ gì đó đáng sợ lắm. La Giao Giao ngẩng đầu lên, đôi mắt trợn tròn, như đang dùng hết sức lực để nói. Ma Trần chết rồi. Nói xong, cô ấy ngã phịch xuống ghế. La Giao Giao kể cho Yên Tĩnh Nguyệt nghe rằng sau khi cô và Tề Vân Tiêu rời đi, Trần Hòa dẫn theo bọn họ cũng lên tầng thượng. Mã Thần đã chết vì bị dây leo hoa hồng hút cạn máu. La Giao Giao kể lại, cậu ấy chỉ còn lại một lớp da mỏng manh, thê thảm vô cùng. Cậu ấy chết vì cứu tôi. Sáng hôm sau, vừa bước vào lớp, tôi đã cảm thấy một ánh mắt kỳ quái. Ánh mắt đó như muốn rút xương lột da tôi. Tôi nhìn lại, là người đàn ông trung niên ngồi ở cuối lớp học, chẳng phải là tên giáo viên hướng dẫn mà tôi đã chặt đầu hôm qua. Giáo viên thông báo rằng ông ta sẽ dự giờ tại lớp chúng tôi, là một trà xanh chuyên nghiệp. Tôi giỏi nhất trong việc giả ngây ngô, dễ thương. Mọi sự khó dễ, tôi đều nhẹ nhàng hóa giải một cách khéo léo. Tan học, tôi lập tức lao ra khỏi lớp và nhắn tin cho Tề Vân Tiêu rằng có chuyện quan trọng. Hẹn gặp tại căng tin. Tại sao lại chọn căng tin? Vì tôi đói. Hôm nay gọi một tô mì hoành thánh, mới đem ra còn nóng đến nỗi không thể ăn được. Tôi kiên nhẫn thổi nguội. Hơi nóng tỏa sang phía đối diện, giữa làn khói mờ,
có người ngồi xuống đối diện tôi. Tôi nhìn qua, người đó không phải là Tề Vân Tiêu, mà là một nữ sinh xa lạ. Cô ấy trông khá đáng yêu, tóc buộc đuôi ngựa, một lúm đồng tiền nhỏ bên má phải khi cười, nhưng cô ấy không ăn, cũng không nói gì, chỉ nhìn chằm chằm vào tôi, mỉm cười. Cậu có chuyện gì sao? Tôi hỏi. Tôi đến tìm cậu đó. Cô ấy khúc khích cười, giọng nói như đang hát. Tôi lập tức cảnh giác, đặt đũa xuống, cả người vào tư thế phòng thủ. Cô gái vẫn cười, ngón tay chỉ vào trái tim tôi. Chúc mừng, cậu đã được chọn. Vừa dứt lời, tôi lập tức cảm thấy tim mình nóng rực, đau đầu như muốn nứt ra, cảm giác như có hàng ngàn con kiến đang gặm nhấm, mồ hôi to như hạt đậu lăn xuống từ trán. Trong tầm nhìn mờ mịt, xung quanh đột nhiên thay đổi. Các học sinh đang ăn uống đều biến mất, căng tin trở nên trống trải, dung mạo của cô gái trước mặt cũng thay đổi, miệng cô ta rách ra thành một cái miệng rộng đỏ lòm, đầy răng nhọn sắc như lưỡi cưa. Thơm quá, cô ta tiến lại gần tôi, móng tay đen xì nhẹ nhàng vén một lọn tóc của tôi, hít hà mùi hương của tôi, si mê như một kẻ nghiện ngập. Cơ thể tôi lúc này như bị đè nặng ngàn cân, hoàn toàn không thể cử động, ngay cả con dao trong không gian cũng không lấy ra được. Nên bắt đầu từ đâu nhỉ? Ngón tay của nữ quỷ cào nhẹ lên gò má mịn màng của tôi, để lại một vệt đỏ. Chỗ này đi, cô ta định ăn mắt tôi, nhận ra điều đó, tôi nhắm chặt mắt. Nước mắt lăn dài nơi khóe mi, nữ quỷ lại khúc khích cười. Ngọt ngào quá, để chị đây nếm thử vị của em nào. Nhưng đợi rất lâu, tôi không cảm thấy bất kỳ động tác nào từ cô ta, quá tò mò. Tôi hé mắt ra nhìn và phát hiện nữ quỷ đã biến mất, đâu rồi không đúng. Con quỷ đâu rồi, ăn chưa xong đã bỏ đi. Nếu ngươi không ăn thì tôi sẽ ăn tiếp đây, tôi thăm dò gọi một tiếng. Cầm đũa lên gắp mì, đưa vào miệng nhai. Không có động tĩnh, tôi ăn thêm một miếng, vẫn không có gì xảy ra, xem ra thật sự đã bỏ đi rồi, chẳng lẽ có lương tâm. Để tôi làm một con ma chết no à? Trong bóng tối, một nữ quỷ áo trắng lén nhìn cảnh tượng này. Cuối cùng không nhịn được mà bật cười, nhưng vừa phát ra âm thanh, một ánh mắt sắc bén lia qua, nữ quỷ lập tức co người lại, run rẩy, đại nhân. Tôi thực sự không biết cô gái đó là thức ăn của ngài. Nữ quỷ hoảng hốt vẫy tay, vừa khóc vừa lắp bắp. Nếu biết tôi nhất định không dám. Chỉ là, cô ấy thơm quá. Cô ấy không phải là thức ăn. Lời nói đó như tiếng sét đánh ngang tai nữ quỷ. Nó sững sờ, há hốc trong giây lát, không biết phải nói gì. Thẩm Vô thu hồi ánh mắt, bước về phía cô gái nhỏ đang ăn uống vui vẻ kia, nói với tất cả lũ quỷ, ai dám động vào cô ấy sẽ tan thành tro bụi. Nữ quỷ sợ đến mức rùng mình, liên tục gật đầu, rồi vội vàng biến mất. Tôi cảm nhận được có người đứng phía sau, hơi thở của người đó rất đặc biệt, lạnh lẽo như một làn tuyết trắng tinh khôi, thoảng nhẹ mùi hương của hoa hồng. Là Thẩm Vô. Tôi quay đầu lại, ánh mắt chạm phải đôi mắt đào hoa của anh. Ngay lập tức, khuôn mặt tôi rạng rỡ. Tôi vui mừng lao vào vòng tay của anh. Thẩm Vô, tôi vui vẻ dụi mặt vào ngực anh, không quên than vãn. Sao anh đến muộn thế? Vừa rồi có một nữ quỷ muốn ăn thịt tôi sợ chết mất. Anh không nói gì, nên tôi dứt khoát cắn nhẹ đầu ngón tay anh, bực bội trách móc. Anh lại không để ý đến ngón tay thon dài của anh bị hàm răng nhỏ của tôi cắn nhẹ. Tôi có một chiếc răng nanh đặc biệt sắc bén. Cảm giác đau gần như không đáng kể, nhưng lại đầy kích thích. Thẩm Vô hít thở chậm lại. Thực ra anh cũng muốn nói gì đó, nhưng không biết phải nói gì. Thẩm Vô chăm chú nhìn vào đôi mắt lấp lánh, long lanh của tôi, đôi mắt đen sâu thẳm đan xen. Hôm nay em đẹp lắm. Tôi nhìn anh, bật cười. Nếu anh không biết nói gì, thì để tôi dạy anh nhé. Thẩm Vô ôm nhẹ tôi vào lòng, bàn tay anh vòng qua eo tôi. Tôi nhìn thẳng vào mắt anh, nghiêm túc nói. Khi gặp tôi, anh có thể nói nhớ em không? Muốn ôm em, hôn em. Khi tôi nói sợ hãi, anh có thể nói bảo bối, anh sẽ bảo vệ em. Tất nhiên, tất cả đều phụ thuộc vào trái tim anh. Ngón tay của anh từ từ trượt xuống. Tôi sẽ bảo vệ em. Tất nhiên, tất cả điều này phụ thuộc vào trái tim anh. Ngón tay của anh từ từ trượt xuống, vẽ một vòng tròn trên ngực tôi. Trái tim anh muốn nói gì với tôi, cứ nói ra. Tôi tiến sát lại gần anh, ánh mắt nhìn thẳng vào đôi mắt anh. Giọng nói tôi như đang mê hoặc. Thẩm Vô, nói cho tôi trái tim anh muốn nói điều gì với tôi. Thẩm Vô ngẩn người. Nữ quỷ kia nói đúng. Cậu ấy quá ngọt ngào. Ánh mắt Thẩm Vô dừng lại trên trán tôi. Cánh hoa hồng đỏ thắm tươi tắn. Anh cúi xuống, đặt một nụ hôn lên đó. Tôi cũng thích em. Ngay khoảnh khắc đó, tôi nghe như có gió thổi qua tai, nơi khô cằn trong trái tim như được tưới mát bởi dòng suối ngọt ngào. Nhưng không gì sánh bằng câu nói ấy. Tôi cũng thích em. Anh từ chối tất cả mọi người, nhưng lại động lòng vì câu nói đơn giản này. Tôi tiến lại gần, hôn lên khóe môi Thẩm Vô, thành công khiến gương mặt trắng nhợt của anh lại ửng đỏ. Tôi cố ý trêu chọc, sao thế? Hôn nhiều lần rồi mà vẫn đỏ mặt. Thẩm Vô nhìn tôi, ánh mắt phức tạp.
Tôi định hôn thêm một cái, nhưng hai cánh tay vòng qua cổ lại bị anh nhẹ nhàng gỡ ra. Tôi bị đẩy nhẹ ra xa. Tôi chớp mắt ngạc nhiên. Lần sau, Thẩm Vô nhìn tôi, đôi mắt đen sâu thẳm như ẩn giấu điều gì đó. Như đang cố gắng kìm nén một điều gì đó. Tôi hoàn toàn bối rối, nhưng không có câu trả lời nào. Bóng dáng đen tuyền của anh giống như một đoạn băng bị ngắt đột ngột. Mờ nhạt, chớp tắt vài lần, rồi hoàn toàn biến mất trước mắt tôi. Tôi sững người, hoang mang, nhưng tôi chưa kịp suy nghĩ thêm. Cơ thể đột nhiên rơi vào trạng thái mất trọng lực kỳ lạ. Ngay sau đó, tôi bật mắt tỉnh dậy, hóa ra chỉ là một giấc mơ. Toàn thân tôi đổ mồ hôi lạnh, liên tục dùng khăn giấy lau trán. Bát mì trước mặt vẫn còn nguyên. Đã nguội ngắt từ bao giờ? Kỳ Vân Tiêu ngồi đối diện, nói rằng tôi đã gục xuống bàn ngủ, gọi mãi cũng không tỉnh. Tôi gặp một nữ quỷ trong mơ. Tôi cố gắng diễn đạt, tôi bị chọn làm mục tiêu. Nó muốn ăn thịt tôi nhưng đột nhiên biến mất rồi tôi tỉnh lại. Tôi cố ý giấu chuyện liên quan đến Thẩm Vô. Kỳ Vân Tiêu nhíu mày càng lúc càng sâu. Tôi không nghĩ đó chỉ là một cơn ác mộng bình thường đâu. Có thể cậu bị kéo vào một không gian kỳ dị do quỷ tạo ra. Tôi từng nghe một lời đồn, nhưng chưa bao giờ tự mình trải nghiệm, cứ nghĩ chỉ là truyền thuyết, nhưng những gì cậu vừa trải qua hoàn toàn phù hợp. Truyền thuyết nói rằng ban ngày quỷ không thể tự do hoạt động, nhưng chúng không phải hoàn toàn không thể tấn công người chơi. Lời của Kỳ Vân Tiêu càng nghe càng đáng sợ. Tất cả những gì tôi trải qua đều khớp với những gì anh ta nói, chỉ là nữ quỷ đó không làm hại cậu. Điều này không thể giải thích được. Không, hoàn toàn có thể giải thích, tôi phản bác trong lòng. Hình ảnh đôi mắt phượng sâu thẳm, đẹp đẽ đó hiện lên, chắc chắn là Thẩm Vô bảo vệ tôi chắc chắn. Khóe môi tôi khẽ nhếch lên, nhưng tôi cố gắng kìm lại để Kỳ Vân Tiêu không nhận ra. Phải rồi, chuyện quan trọng mà cậu muốn nói là gì? Kỳ Vân Tiêu chủ động chuyển chủ đề. Là về cuốn sổ tay học sinh. Tôi nghĩ rằng cuốn sổ đó không phải là để quản lý học sinh, mà là một loại sức mạnh để trói buộc quỷ, là để bảo vệ học sinh. Kỳ Vân Tiêu lập tức hiểu ra ý tôi. Nếu là như vậy, vậy là sức mạnh nào đang trói buộc chúng? Là thiết lập của phó bản hay là một loại sức mạnh nào đó tồn tại trong phó bản này? Đó cũng là điều tôi đang nghĩ tới. Hơn nữa, tôi nghĩ rằng nếu muốn tìm ra câu trả lời, chúng ta có thể phải vi phạm những quy định này. Nếu phá bỏ từng điều một, đẩy chúng đến cực hạn, thì có lẽ chúng ta sẽ tìm ra được đáp án. Kỳ Vân Tiêu nói rằng anh ta đang điều tra tất cả, nhưng cần tôi giúp một tay. Giờ đây, một nhóm 3 cô gái ngồi cạnh nhau, vừa ríu rít trò chuyện vừa chia sẻ đồ ăn vặt. Trong đó, một cô gái mặt có chút tàn nhang, giọng nói dính dính, "Ý ôi, Tinh Nguyệt, hay là cậu chuyển vào ký túc xá của bọn mình đi, dù sao trong phòng bọn mình cũng còn một giường trống." Tôi cũng muốn lắm chứ. Tôi đáp lại với vẻ bất đắc dĩ nhưng rồi thở dài, nhưng nếu tôi rời đi, phòng đó chỉ còn 2 người, cô ấy chắc chắn sẽ buồn lắm. Cô gái tàn nhang thở dài bất lực. Tinh Nguyệt, cậu thật tốt bụng, làm bạn với cậu thật tuyệt. Đúng vậy, đúng vậy, hai cô gái còn lại cũng liên tục gật đầu tán thành. Đây chính là kế hoạch của Kỳ Vân Tiêu. 3 cô gái này đều là bạn cùng phòng của Dương Lệ Lệ đã chết, cũng là những người từng thân thiết nhất với cô ấy. Họ chắc chắn biết rõ nhất về Dương Lệ Lệ, nhưng nếu hỏi thẳng, chắc chắn sẽ không thu được gì. Vì vậy, anh ấy quyết định tiếp cận dần dần, giả vờ thân thiết để khai thác thông tin. Và tôi đã thể hiện kỹ năng xã giao xuất sắc, đặc biệt là với vai diễn trà xanh của mình. Chỉ mất 2 ngày, tôi đã nhanh chóng trở thành một phần trong nhóm của họ. Tôi nhanh chóng lấy được thông tin về Dương Lệ Lệ. Họ kể rằng Dương Lệ Lệ học rất giỏi, luôn đứng đầu trong bảng xếp hạng của trường, lại hòa nhã với mọi người. Nhưng mà, tôi tò mò hỏi thêm, thầy cô quá thiên vị cô ấy. Dù là hoạt động hay giải thưởng nào, mọi thứ đều thuộc về cô ấy. Ngay cả khi người khác giỏi hơn trong lĩnh vực đó, cơ hội vẫn luôn được dành cho cô ấy. Mọi đặc quyền là của cô ấy. Tôi hiểu rồi. Tôi khẽ mỉm cười, ra vẻ đã hiểu rõ. Nhưng giờ thì ổn rồi, dù sao cô ấy cũng đã rời đi. Tôi lập tức nhận ra có điều gì đó không đúng. Rời đi rồi sao, tôi hỏi, ánh mắt đầy nghi ngờ. Chuyển trường rồi, chuyện chỉ mới xảy ra vài ngày trước thôi. Cô gái có tàn nhang đáp lại một cách hồn nhiên. Khoảnh khắc đó, tôi lập tức hiểu ra. Thảo nào khi họ nhắc đến Dương Lệ Lệ, biểu cảm vẫn bình thường như vậy. Hóa ra họ không biết cô ấy đã chết. Chỉ có thể là những tên quỷ đội lốt giáo viên trong tòa nhà học này đã cố tình che giấu sự thật. Nguyên nhân cái chết của Dương Lệ Lệ rất có thể có liên quan đến chúng. Nếu vậy thì hướng đi của nhiệm vụ 2 là đúng. Tìm ra nguyên nhân cái chết của Dương Lệ Lệ là tìm ra tội ác ẩn giấu phía sau ngôi trường này. Từ đó hoàn thành nhiệm vụ, nhưng muốn tìm ra nguyên nhân cái chết, họ nhất định phải lên lại sân thượng, nhưng trên đó lại có cây hồng leo khát máu đáng sợ. Hiện tại họ chưa đủ sức đối phó với nó. Kỳ Vân Tiêu quyết định sẽ tính toán kỹ hơn. Anh ấy đề nghị bắt đầu từ việc nghiên cứu sổ tay học sinh,
Từ khi nhận ra sổ tay này là công cụ kiềm chế lũ quỷ trong trường, tôi bắt đầu hành động táo bạo hơn. Buổi học nào có thể trốn thì tôi trốn, chỉ chăm chú tìm kiếm lỗ hổng, chỉ cần không có mặt trong lớp học, trong giờ học thì không bị bắt. Hầu như không có vấn đề gì. Về các quy định khác, vi phạm điều 1 cấm đi muộn và điều 2 cấm ồn ào sẽ khiến các giáo viên trong trường lập tức tấn công. Hai điều này đã được chứng minh. Điều 3, nếu trên sân thượng có thứ gì rơi xuống, xin đừng bận tâm, hãy nhớ rằng đó chỉ là ảo giác của bạn, thứ đó thực ra là xác chết, và kẻ gây ra lại là những nhánh hồng leo khát máu trên sân thượng. Còn về điều 4, sau 10 giờ tối, không được rời khỏi ký túc xá, cửa không được mở. Lúc đầu tôi nghĩ rằng điều này chỉ để kiềm chế quản lý ký túc xá, nhưng điều 5 lại ghi, nghe thấy tiếng kêu cứu vào ban đêm không cần rời phòng, gặp khó khăn có thể nhờ quản lý ký túc xá giúp đỡ, khiến tôi không khỏi thắc mắc, nếu quản lý ký túc xá là quỷ quái, tại sao lại có thể nhờ họ giúp đỡ? Kỳ Vân Tiêu suy nghĩ một lúc rồi nói, có thể đó là phòng an toàn. Anh ấy giải thích, phòng an toàn là một thiết lập đặc biệt trong một số phó bản. Vào thời điểm nhất định, ở một nơi nhất định sẽ hoàn toàn an toàn. Nhưng phó bản không bao giờ chỉ ra rõ ràng điều đó, người chơi phải tự mình phát hiện ra. Tôi ngẫm nghĩ lại, quả thật. Ban đêm ở lại trong phòng ký túc xá luôn an toàn. Nếu đúng như vậy, điều này càng chứng minh rằng sổ tay học sinh thực sự là một cuốn sổ tay an toàn. Kỳ Vân Tiêu gật đầu. Đúng vậy, có thể nói như thế, tôi đã nắm được đầu mối. Sau khi tạm biệt Kỳ Vân Tiêu, tôi trở về phòng ký túc. Tôi nhìn đồng hồ, đúng 9 giờ 50 phút, liền xuống tầng tìm quản lý ký túc. Đó là một người phụ nữ trung niên. Ánh mắt của bà ta vẫn mang nét u ám bám chặt lấy khuôn mặt, như cô giáo dạy văn. Cậu nói muốn nhờ giúp đỡ, giọng nói của quản lý ký túc khàn khàn như bị mắc trong cổ họng, khiến người nghe cảm thấy vô cùng khó chịu. Đúng vậy, tôi nở một nụ cười bình thản, cô giữ bản thân thật bình tĩnh. Gương mặt tôi vẫn là một nụ cười vô hại, vòi nước phòng tôi bị hỏng rồi. Bà có thể gọi người sửa giúp được không? Tôi nhìn đồng hồ, 9 giờ 58 phút, giờ này gần 10 giờ rồi, phải đợi đến ngày mai mới sửa được. Quản lý trả lời bình thường. Điều này nằm trong dự đoán của tôi. Tôi lịch sự cảm ơn rồi rời khỏi phòng quản lý, nhưng thay vì quay lại phòng mình, tôi lại đi thẳng về phía cổng lớn, ánh mắt phía sau bỗng trở nên nóng bỏng và tham lam vô cùng. 9 giờ 59 phút 48 giây. Cánh cửa phòng nhỏ đằng sau mở ra, quản lý ký túc bước ra ngoài. Tôi cũng đã đến gần cổng lớn, chỉ còn 2 bước nữa là bước ra ngoài. Đúng 10 giờ đêm. Chuông báo thức vang lên, như tiếng còi tàu hỏa rít vang. Phía sau vang lên tiếng bước chân gấp gáp, tôi lập tức lao ra khỏi cổng. Đồng thời rút ra thanh đao dài, quét ngược ra sau. Nhưng tôi không chém trúng quản lý ký túc, thứ tôi va phải là một vật gì đó rất cứng. Cản đao của tôi lại chính là cánh cửa sắt lớn. Quản lý ký túc bị nhốt bên trong, gương mặt vặn vẹo, điên cuồng đập cửa. Bàn tay của bà ta đã biến thành những móng đen dài. Không sai, quản lý ký túc chính là điều 4 là cơ chế hạn chế. Còn điều 5 lại là một lời nói dối. Ký túc xá không phải là phòng an toàn. May mắn là tôi đã thử nghiệm trước. Nếu không, vào một đêm nào đó, tôi sẽ vì tin vào sổ tay an toàn mà đi tìm con quỷ quản lý để xin giúp đỡ. Kết cục có thể dễ dàng đoán được. Nếu điều 5 là một lời nói dối, thì còn những điều khác thì sao? Tôi vừa nghĩ vừa bước đi. Không hay biết rằng đã đi tới trước tòa giảng đường. Tôi ngước nhìn lên tầng cao nhất, nghĩ đến điều 7 trong sổ tay. Không được lên tầng thượng của tòa giảng đường, tự chịu hậu quả. Tôi vốn luôn xem nhẹ điều này. Dù sao thì Thẩm Vô sẽ không làm hại đối với tôi. Anh ấy là bùa hộ mệnh, nhưng nghĩ kỹ lại, nếu so sánh những con quỷ trong giảng đường, quản lý ký túc và Thẩm Vô, thực ra chúng rất khác nhau. Tôi quyết định đi tìm Thẩm Vô để hỏi rõ, nhưng khi leo lên tầng thượng, tôi không thể tìm thấy anh ấy, và lạ lùng thay, sàn nhà đã ngập trong nước, đến tận mắt cá chân. Giày và tất của tôi đều ướt sũng. Thẩm Vô, tôi lớn tiếng gọi. Nhưng không có ai đáp lại. Tôi lội nước tiến về cuối hành lang và nhận ra nơi đây có một góc khuất. Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè. Một khúc quanh ẩn giấu do nằm trong góc chết của tầm nhìn. Tôi hoàn toàn không để ý tới trước đó. Trước đây tôi hoàn toàn không để ý đến, ở góc khuất có một cánh cửa sắt. Tôi run rẩy vươn tay mở cửa. Trong lòng tôi có chút sợ hãi, trái tim như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực. Tôi liên tục nuốt nước bọt. Nhưng khi tôi tiến đến gần cánh cửa, cánh hoa xấu xí trên trán lại bắt đầu nóng rực. Nhưng lần này, thay vì đau đớn, tôi cảm nhận được một dòng ấm áp dễ chịu từ giữa trán lan tỏa khắp tứ chi. Trong lòng có một giọng nói thôi thúc, mở ra đi, mau mở nó ra. Cuối cùng, tôi đặt tay lên tay nắm cửa, kéo mạnh một cái. Đây là nơi nào vậy? Tôi kinh ngạc nhìn cảnh tượng trước mắt. Giữa vùng nước mênh mông, 4 cột trụ được chạm khắc hoa văn phức tạp đứng sừng sững.
xung quanh được bao phủ bởi những dây leo hoa hồng, ở trung tâm dường như có thứ gì đó, nhưng bị che phủ bởi một lớp sương mờ ảo, không thể nhìn rõ. Giọng nói trong lòng càng lúc càng mạnh mẽ, tiến tới, đó là câu trả lời mà ngươi tìm kiếm. Tôi bước xuống nước, mực nước dâng đến eo, lạnh đến run cầm cập, cắn răng, tôi từ từ lội qua dòng nước, mỗi bước đi đều trở nên nặng nề. Tôi bước lên những bậc thang, xua tan từng lớp sương mờ, cuối cùng, tôi nhìn thấy một chiếc quan tài pha lê, bên trong là một người đang nằm. Tôi bỗng có cảm giác kỳ lạ. Người này rất giống Thẩm Vô. Tôi vươn tay, muốn vén những cánh hoa trên mặt người đó để xác nhận, nhưng một bàn tay trắng bệch, thon dài, đã nắm chặt cổ tay của tôi. Tôi quay đầu lại. Thẩm Vô trong bộ đồ đen xuất hiện. Anh ấy hơi cúi mắt, nhìn chăm chú vào tôi, đôi mắt đen sâu thẳm, loang loáng ánh đỏ mờ nhạt. Thẩm Vô, thì ra anh ở đây. Tôi mỉm cười, đôi mắt cong cong như vầng trăng khuyết. Tôi đang tìm anh đây, tôi biết. Thẩm Vô vẫn nắm chặt cổ tay tôi. Một tay khác của anh chạm vào mặt tôi, giúp tôi chỉnh lại mái tóc lòa xòa. Động tác của anh ấy vô cùng dịu dàng, tôi thuận thế cọ nhẹ vào tay anh. Đúng rồi, đây là đâu vậy? Cảm giác thật lạnh. Tôi hắt hơi một cái, xoa mũi, ngại ngùng nở nụ cười. Thẩm Vô nhìn vào khuôn mặt tôi, hiếm thấy thật. Cô gái gan lì này vậy mà lại đỏ mặt. Anh khẽ nhếch khóe môi, ôm ngang tôi lên. Cơ thể bỗng dưng lơ lửng trên không, tôi tròn xoe mắt, hoảng hốt, vội vàng vòng tay ôm lấy cổ Thẩm Vô. Cả người tôi dán chặt vào ngực anh. Thẩm Vô ôm tôi vững vàng, anh bước xuống bậc thang, mặt nước tĩnh lặng lập tức gợn sóng. Tách ra hai bên, tôi ngạc nhiên nhìn chằm chằm. Đợi đến khi Thẩm Vô bế tôi ra khỏi cánh cửa, tôi mới như ra ngoài rồi. Bọn tôi không trở lại hành lang cũ, mà đến một căn hộ phong cách cổ điển tuyệt đẹp. Như trong truyện cổ tích, ấm áp, xinh đẹp như một tòa lâu đài trong mơ. Anh nhẹ nhàng đặt tôi xuống ghế sofa, quỳ một chân xuống một cách tự nhiên, bắt đầu tháo giày và tất cho tôi. Tôi đang mải ngắm nhìn căn hộ xinh đẹp này, hoàn toàn không nhận ra động tác của anh, cho đến khi một đôi tay chạm vào thắt lưng quần, định kéo quần tôi xuống. Tôi giật mình nắm chặt lấy chiếc quần sắp tụt, hốt hoảng nhìn Thẩm Vô. Anh làm gì vậy? Giọng tôi vì hoảng sợ mà cao vút, thay đồ cho em. Giọng Thẩm Vô bình tĩnh vô cùng, ánh mắt anh trong veo, thậm chí còn có chút bối rối, như thể anh đang nói về một chuyện rất bình thường. Tôi nuốt khan một ngụm nước bọt. Cảm ơn anh, chuyện này để tôi tự làm là được rồi. Tôi quay sang, thấy gương mặt Thẩm Vô trầm xuống, như một chú chó nhỏ bị bỏ rơi, đáng thương vô cùng. Nhưng dù có đáng thương cũng không thể nào tự tiện kéo quần người khác được chứ. Nhưng cứ để bạn trai buồn bã thì cũng không phải cách. Tôi nắm lấy tay anh, nhõng nhẽo lắc lắc, có chuyện gì vậy? Anh bế tôi đi được không? Tôi muốn tắm. Đôi mắt ảm đạm của Thẩm Vô lập tức lại bế tôi lên, ôm thật chặt. Dẫn tôi lên tầng 2, nơi có phòng tắm rất rộng, còn có một bồn tắm lớn hình tròn. Thẩm Vô bế tôi đến tận bồn tắm mới đặt xuống, Thẩm Vô bế tôi vào tận bồn tắm mới chịu đặt xuống. Sau đó anh lùi lại một bước, đứng nhìn tôi đứng yên, không biết nên cởi đồ hay không. Thẩm Vô, tôi muốn tắm, tôi nhắc nhở một câu. Tôi biết, anh đáp, nhưng vẫn đứng yên. Tôi có chút bối rối. Dưới ánh mắt trong trẻo của anh, tôi từ từ kéo khóa áo. Bên trong tôi chỉ mặc một chiếc áo 2 dây không quá hở hang, nhưng trong mắt Thẩm Vô, đôi vai gầy mảnh của tôi hiện rõ. Và tôi lại nhìn anh chằm chằm, ánh mắt anh như đứt đoạn, vội vàng quay mặt đi, rồi anh nhanh chóng bước ra khỏi phòng tắm, để lại tôi một bóng lưng hoảng loạn. Anh bỏ chạy thật rồi. Tôi không nhịn được bật cười, tôi cứ nghĩ chàng trai trong sáng này đã thay đổi. Hóa ra chỉ là phản ứng chậm nửa nhịp mà thôi, và tôi còn chưa thật sự làm gì cả. Chỉ cần một chút như vậy mà đã sợ rồi. Nếu sau này... Ý nghĩ bất ngờ lóe lên khiến tôi đỏ bừng mặt. Tôi đứng trong phòng tắm, tay áp lên má, sau một lúc mới bình tĩnh lại, thay đồ và đi xuống tầng dưới. Vừa xuống đến nơi, Thẩm Vô ngồi trên ghế sofa đã lập tức quay đầu nhìn tôi, tai anh đỏ ửng, ánh mắt ngượng ngùng, khuôn mặt trắng trẻo vì vừa tắm xong, ánh lên sắc hồng dịu dàng. Đôi chân trắng nõn, thon dài nổi bật, tôi nhẹ nhàng bước đến ngồi cạnh anh, sự im lặng ngượng ngùng bao trùm. Thẩm Vô lén nuốt nước bọt, ánh mắt trộm nhìn về phía tôi. Tôi mỉm cười, nhích lại gần hơn. Bé ngốc, anh đang nghĩ gì thế? Không, không có gì, anh lắp bắp. Tôi nhớn mày, anh đẹp quá, anh lý nhí. Thẩm Vô ngượng ngùng quay đi, gò má đỏ bừng, tôi đưa tay nâng khuôn mặt Thẩm Vô, để anh nhìn vào mắt tôi, cảm giác choáng váng bao trùm lấy anh. Anh thậm chí còn nghi ngờ rằng mình đã bị bỏ bùa gì đó. Muốn hôn không? Tôi hỏi, nhưng đã chủ động nhích tới, đôi môi tôi chạm nhẹ lên khóe môi anh, dịu dàng mà ngọt ngào. Đôi tay tôi cũng không chịu yên phận, luôn tìm cách trêu đùa. Anh biết không, tôi hỏi. Nói xong lại cúi đầu, ngượng ngùng, không biết. Thẩm Vô ngây thơ nhưng không phải vô tri. Khi còn là con người, anh đã học và có chút kiến thức về sinh lý.
nhưng chưa bao giờ nghĩ sẽ áp dụng, nó luôn chỉ là lý thuyết trong sách giáo khoa. Không sao, tôi thì thầm, tim đập thình thịch, chúng ta có thể cùng học. Và rồi thế giới như đảo lộn. Ngoài cửa sổ, mưa rơi tí tách, tiếng mưa đập vào cửa sổ vang dội. Tiếng mưa đập vào cửa sổ không ngừng. Tôi nhắm mắt lại, đây là lần đầu tiên Thẩm Vô thử thăm dò, khiến tôi đau đến bật khóc. Tôi chỉ có thể gọi tên anh, như bám lấy một tia hy vọng. Nhưng đến lần thứ hai, tôi dần quen thuộc với cảm giác đó, khép mắt lại, tôi bắt đầu tận hưởng cơn bão dữ dội. Cơn mưa kéo dài mãi đến tận bình minh mới ngừng. Trong căn hộ của Thẩm Vô, tôi đã trải qua 3 ngày chìm đắm trong say mê và mộng mị. Ban ngày, chúng tôi vui đùa trong căn hộ. Thẩm Vô là một hồn ma rất chăm chỉ học hỏi, trên giá sách của anh có đầy sách chuyên ngành. Với tôi, chúng thật khô khan, nhưng cuối cùng, sau bao nỗ lực, tôi tìm thấy một cuốn tiểu thuyết ở góc khuất. Tôi vui mừng lật mở nó, nhưng bên trong lại trống rỗng, không có một chữ. Và giữa những trang giấy trống ấy, có một tấm ảnh. Một tấm ảnh mà tôi thấy rất quen thuộc, không phải vì người trong ảnh là mà bởi vì tôi đã từng nhìn thấy bức ảnh này, chính là bức ảnh trong bài báo về giải thưởng vật lý 20 năm trước. Không sai chút nào, nhưng không chỉ vậy, phía sau tấm ảnh còn có một dòng chữ. Thẩm Vô, 19 tuổi. Cấp độ tế phẩm, S. Ghi chú, đề xuất làm tế phẩm chủ. Tế phẩm là gì đây? Tôi cầm tấm ảnh, lòng ngổn ngang suy nghĩ. Trong ảnh, chàng trai trẻ với đôi mắt trong sáng, ngũ quan thanh tú, thanh thoát, bộ đồng phục trắng xanh như không chút bụi trần, tựa như một dòng suối tinh khiết chảy giữa núi cao. Thế nhưng, Thẩm Vô hiện tại vẫn đẹp như xưa, nhưng giữa chân mày lại luôn bao phủ một lớp sương u ám, trong ánh mắt là vẻ lạnh lùng, đầy tàn nhẫn. Sự thay đổi này chắc chắn liên quan đến cái chết của anh, và cái chết của anh ấy, tôi nghĩ có lẽ liên quan đến thứ gọi là tế phẩm này. Hơn nữa, tôi cảm thấy mọi chuyện đều liên quan đến nhiệm vụ số 2 một cách kỳ lạ. Tôi chìm sâu vào dòng suy nghĩ, tay vô thức buông lỏng, cuốn sách trắng trơn rơi xuống đất. Tôi cúi người định nhặt lên, nhưng một bàn tay khác đã nhanh hơn, nhặt lấy nó. Để đó đi, Thẩm Vô nhẹ nhàng đặt cuốn sách trở lại. Ánh mắt dịu dàng nhưng lại ẩn chứa sự sâu xa khó đoán. Ánh mắt ấy khiến tôi bối rối. Một lớp sương mù mờ ảo, khiến tôi muốn nhìn thấu. Những ngày này thật hoang đường. Ban ngày vui đùa, ban đêm chìm đắm trong đam mê. Tôi dường như quên mất rằng mình vẫn đang trong một trò chơi đáng sợ, nơi cái chết luôn rình rập, và người bạn trai dịu dàng này lại là một hồn ma trong phó bản. Chỉ trong tích tắc, mọi manh mối ùa vào tâm trí tôi. Bức ảnh 20 năm trước, dòng cuối cùng trong quyển sổ tay học sinh, mùi hương nhàn nhạt của hoa hồng trên người Thẩm Vô. Và đêm đó, trên tầng thượng nơi tôi tìm thấy công trình bằng đá ấy, nghĩ lại, đó hẳn là một tế đàn. Thẩm Vô, anh ấy giấu rất nhiều bí mật. Bề ngoài thuần khiết, nhưng thực chất là vực sâu tăm tối. Thế nhưng, tôi không quan tâm anh ấy có bí mật. Với tôi, càng bí ẩn lại càng cuốn hút. Tôi sẵn lòng bóc từng lớp bí mật ấy ra, khám phá chân tướng. Tôi ngả vào lòng anh, ôm lấy vòng eo rắn chắc, mặt tôi cọ cọ vào lồng ngực anh, thì thầm, anh yêu, em có thể hỏi anh vài điều được không? Dĩ nhiên rồi. Ánh mắt Thẩm Vô dừng lại nơi mái tóc mềm mại của tôi. Thẩm Vô đưa tay xoa nhẹ lên má tôi, rồi từ từ buông vòng tay đang ôm eo tôi. Anh nhặt lấy bức ảnh. Tôi có thể hỏi chút được không? Dòng chữ sau bức ảnh này nghĩa là gì? Đó là ảnh lúc tôi còn sống, khoảng 20 năm trước. Thẩm Vô nói, giọng bình thản nhưng ánh mắt chẳng hề nhìn vào bức ảnh. Thay vào đó, anh chăm chú xoa nhẹ gò má tôi, miệng nở nụ cười nhàn nhạt. Còn dòng chữ đó chẳng có ý gì cả, chỉ là một trò đùa thôi. Thật sao? Chỉ là trò đùa. Tôi không hài lòng, nheo mắt lại, hờn dỗi quay mặt đi, hừ nhẹ, anh không muốn nói thì tôi cũng chẳng ép. Dù sao tôi cũng chỉ là bạn gái của anh thôi mà. Giọng tôi mang theo chút nghẹn ngào, như sắp khóc đến nơi. Chẳng mấy chốc đôi mắt đã đỏ hoe. Môi run rẩy, cố gắng không để nước mắt rơi xuống. Cô bé đáng yêu thật sự giận rồi. Thẩm Vô lập tức luống cuống. Anh nâng mặt tôi bằng cả hai tay, nhìn thẳng vào mắt tôi, ánh mắt chân thành. Đừng giận nữa, em muốn biết gì, anh sẽ nói hết. Thật không? Tôi ngước mắt lên, ánh mắt long lanh vì nước mắt, ánh nhìn đầy hy vọng. Thẩm Vô mềm lòng đến rối bời. Anh cúi xuống nhẹ nhàng hôn lên khóe mắt tôi. Được rồi, em muốn biết gì thì tôi thu hỏi. Lại biểu cảm ấm ức đáng thương, ngẩng cằm lên ra hiệu cho anh bắt đầu. Thẩm Vô kinh ngạc trước sự thay đổi nhanh chóng của tôi, nhưng khi thấy gương mặt ngây thơ, hiển nhiên của tôi, anh chỉ biết lắc đầu bất lực. Được rồi, vậy bức ảnh này là... Anh bắt đầu giải thích. Tôi mở to mắt tròn xoe, đầy mong đợi, nhưng chỉ nghe được câu đầu tiên, tiếng của Thẩm Vô bỗng bị thay thế bởi tiếng ong ong vang lên trong đầu tôi. Tôi chỉ thấy môi anh mấp máy, nhưng không nghe rõ một từ nào. Quan trọng hơn cả, trong đầu tôi như bị một bầy sâu gặm nhấm,
đau đớn đến mức đầu muốn nổ tung. Thẩm Vô nhận ra điều đó, gương mặt tôi vốn còn hồng hào đã trắng bệch không còn chút máu, đôi môi cũng tái nhợt đến đáng sợ. Nguyệt Nguyệt. Thẩm Vô hốt hoảng gọi tên tôi. Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè.